Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mùa lễ Tết sắp tới, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món bánh được làm từ đậu xanh với cách tạo hình trái đào, mang ý nghĩa may mắn, thịnh vượng và hạnh phúc cho đầu năm mới. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp làm với Hana nhé. Để làm món bánh này, trước tiên mình sẽ lấy 150g đậu xanh ca. Sau khi vo thật sạch, ngâm với nước ấm khoảng 1 tiếng cho đậu xanh nở hoàn toàn. Đem rửa thêm một lần nữa cho thật là sạch. Và thêm nước vào ngập mặt đậu, cách đậu khoảng 5cm. Cho son đậu lên bếp và đậy nắp lại, nấu cho đậu sôi. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ canh lửa, kẻo bị trào ra bếp. Sau khi đậu sôi, mình sẽ tắt bếp, cắt bỏ hết phần bọt và phần nước. Sau đó mình rửa sơ lại cho đậu thật là sạch. Mình làm như vậy thì phần bánh sẽ ngon và thời gian giữ bánh được lâu hơn. Mình cũng rửa cái son cho thật là sạch. Sau đó cho đậu trở lại vào nồi. Bây giờ mình thêm vào 450ml nước, 1/4 muỗng cà phê muối để nắp lại và nấu cho tới khi đậu mềm hoàn toàn. Cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ canh lửa. Khi đậu sôi thì mình sẽ dỡ nắp ra, hớt cho thật là sạch bọt. Sau đó tiếp tục nấu cho tới khi đậu mềm hoàn toàn thì tắt bếp. Và để khoảng 15 phút cho đậu nguội bớt. Sau 15 phút, cho đậu vào cối xay sinh tố, thêm vào 60g đường cát, 100g nước cốt dừa. Mình sẽ xay đậu nhuyễn và lượt qua rây cho đậu được mịn hơn. Cho chảo đậu lên bếp, mình sẽ nấu ở lửa vừa cho tới khi đậu sôi. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy đều lên để tránh bị khét ở đáy. Để đậu xanh được kết dính và bóng đẹp hơn, Hana sử dụng hỗn hợp gồm có 12g dầu ăn, 9g bột tàn mì hoặc là tinh bột bắp. Có bột tàn mì thì phần bánh sẽ dẻo và trong hơn. Và 4g bột mì. Trộn đều lên. Khi chảo đậu sôi thì mình sẽ hạ lửa nhỏ lại và cho từ từ phần hỗn hợp bột vào. Mình vừa cho vừa khuấy. Hana chia làm 3 lần cho. Khi khuấy đều xong, mình mới cho phần tiếp theo. Phần đậu xanh này mình sẽ khuấy cho tới khi hỗn hợp sệt lại nhưng vẫn còn dính chảo và dính phới dẹp. Khi đậu xanh đã đặc sệt lại thì mình sẽ cho vào 10g đường glucose. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có giống như của Hana, mình sử dụng 10g mạch nha. Mạch nha giúp cho đậu xanh được dẻo mềm, mình tạo hình sẽ không bị nứt và để lâu phần đậu xanh không khô, ăn ngon hơn. Tiếp tục khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp đặc lại, không còn dính chảo, không dính phới dẹp nữa là được. Bây giờ mình sẽ tắt bếp và cho đậu ra ngoài dĩa để khoảng 10 phút cho đậu nguội bớt. Sau 10 phút mình sẽ bọc kín đậu lại để tránh mặt đậu bị khô và để cho đậu nguội hoàn toàn trước khi tạo hình. Khi đậu đã nguội hoàn toàn thì mình sẽ nhào sơ đậu lại cho bột đậu được dẻo mịn hơn và chia đậu 20g trên một viên
Với công thức này, Hana làm được 24 quả đào. Sau khi chia đậu xong, nhồi sơ viên đậu một lần nữa và vo tròn. Nhân đậu xanh làm theo cách này, ăn rất là ngon và phần nhân mịn mướt, không bị nứt mặt. Để tạo hình thì Hana sử dụng một cái muỗng có vòng tròn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình có thể lấy cái muỗng cà phê bình thường cũng được. Cách tạo hình thì cô bác, anh chị và các bạn xem Hana làm sẽ dễ dàng hơn. Sau khi tạo hình xong, mình dùng bất kỳ vật dụng nào mình có để chỉnh sửa lại đường nét cho đẹp hơn. Đậu bây giờ vẫn còn mềm, vì vậy sau khi tạo hình xong, mình sẽ cho vào hộp đậy kín lại và để trong tủ lạnh khoảng 1 tiếng cho đậu sét lại. Hana có chia sẻ món chè trôi nước cũng tạo hình trái đào. Hana có để đường link phía dưới, cô bác, anh chị và các bạn tham khảo nha. Trong thời gian chờ đậu sét lại, mình sẽ đi ngâm phần rau câu. Hana sử dụng 300ml nước, 7 gram bột rau câu giòn và 2 gram bột rau câu dẻo. Rau câu dẻo làm cho vỏ bánh vừa dai dai giòn giòn, ăn rất là ngon. Nếu không thích, cô bác, anh chị và các bạn thay thế hoàn toàn bằng rau câu giòn. Và mình để rau câu một bên cho rau câu nở. Sau 1 tiếng, mình sẽ lấy bánh ra và dùng que mình sẽ xiên từng trái đào. Nếu lúc nãy cô bác, anh chị và các bạn không để trong tủ lạnh, phần bột đậu xanh này mềm, mình xiên, phần que xiên này sẽ bị lọt ra ngoài, làm cho bánh mình không đẹp mắt. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có miếng xốp, mình ghim lên. Không có, mình lấy cái hộp cho gạo vào làm giống như của Hana cũng được. Sau khi chuẩn bị đậu xanh xong thì mình bắt son rau câu lên bếp, khuấy đều, đậy nắp lại nấu sôi. Thỉnh thoảng mình cũng dỡ nắp ra, khuấy đều lên để tránh bị khét. Khi rau câu sôi, mình sẽ dỡ nắp ra, khuấy đều, nấu thêm khoảng 3 phút nữa để cho rau câu nở hoàn toàn. Sau 3 phút, rau câu đã nở thì thêm vào 2 muỗng canh đường cát và 1/2 muỗng cà phê hương vani. Khuấy đều lên, nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn. Nếu có bọt thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ hớt cho thật là sạch bọt. Khi nấu rau câu xong, mình sẽ hạ lửa nhỏ nhất, khuấy đều và nhúng từng trái đào đậu xanh vào. Khi nhúng xong rau câu, lập tức mình dỡ thẳng trái đào lên và vừa dỡ vừa xoay. Đừng để cho rau câu dính bên hông, nhìn không được đẹp mắt. Và để khoảng 15 phút cho phần rau câu bên ngoài được cứng lại. Phần rau câu còn lại đặt trong chảo nước, sau đó mình nấu ở lửa nhỏ nhất để giữ ấm. Và mình đi chuẩn bị pha màu. Màu xanh, Hana sử dụng màu xanh bơ và mình pha 5 muỗng canh nước, 1 giọt màu xanh. Màu đỏ mình làm 2 loại, một loại cũng 5 muỗng canh nước và 1 giọt màu đỏ. Màu đỏ đậm thì Hana dùng 1,5 muỗng canh nước và 1 giọt màu đỏ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng màu nước, mình nhớ điều chỉnh lại nha. Và chuẩn bị sẵn một miếng khăn giấy để một chút mình thấm phần màu thừa. Mình sẽ nhúng lần lượt. Phần màu xanh thì mình sẽ nhúng hết quả đào. Cô bác, anh chị và các bạn đừng dở lên, màu chảy xuống không đẹp. Mình sẽ trút ngược quả đào xuống và dùng khăn giấy thấm phần màu thừa. Phần màu đỏ lợt mình chỉ nhúng 2/3 quả đào. Và màu đỏ đậm thì mình nhúng 1/3 quả đào.
mình nhúng rau câu trước, sau đó mình nhúng màu, thì phần phẩm màu rất là ít. Với cách làm này, vừa nhanh vừa gọn, và phần màu lon ra đều và đẹp hơn là mình dùng cọ tô từng cái. Mỗi lần nhúng màu, mình chỉ cần nhúng xuống, xoay nhẹ khoảng 5 giây là lấy lên. Tiếp tục làm như vậy, cho tới hết các quả đào. Sau khi nhúng màu xong, mình sẽ đun nóng phần rau câu còn lại và tiếp tục nhúng thêm một lần nữa. Mỗi lần nhúng rau câu, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ dỡ thẳng đứng quả đào lên, kẻo một chút rau câu động lại bên hông nhìn không được đẹp. Và mình để khoảng 15 tới 30 phút cho phần rau câu này đặc lại. Và đây là thành phẩm những quả đào của Hana vừa làm xong. Màu sắc bên ngoài rất là bắt mắt. Phần rau câu thì dẻo dẻo dai dai, phần đậu xanh thì mềm mềm, thơm mùi đậu xanh, béo béo của mùi nước cốt dừa, ăn rất là ngon. Vị ngọt thì vừa phải, màu sắc thì hài hòa. Vậy là cô bác, anh chị và các bạn có thêm một món bánh mới cho bữa tiệc đầu năm của gia đình của mình. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Bây giờ Hana bận việc nên sẽ chia sẻ vào ngày thứ Bảy thay vì thứ Sáu hàng tuần. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ đón xem vào thứ Ba và thứ Bảy nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân.